Tôi nói hộ bà Nhật thôi. Vào vui đi. Lấy gùi ở đây cho bà nào. Nhanh lấy về đây. To đây. Vứt lên nước. Cái vật bé nào. Đây hộ bà bóc xong đi về đấy. Rồi hộ bà kéo lên. Dạ ghét. To thế này này hết à. Hai cân à? Cái này chưa. Quay cân cái này.
Ker chân con bác à. Bác ơi, bán bao tiền một cân này? Có cần để túi không? Đó.